Cựu Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Nhân Chiến nhận 10 tỷ đồng tiền qua dịp lễ Tết. Ngoài số tiền đưa hối lộ sau các phi vụ làm ăn vào các dịp lễ Tết, bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn còn nhiều lần đưa tiền tỷ cho ông Nguyễn Nhân Chiến, cựu Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh. Bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC là người thành lập, điều hành công ty AIC và các công ty thành viên, công ty Mofa, Công ty Cổ phần Uy tín Toàn cầu, Công ty Cổ phần Tư vấn và Giải pháp Môi trường, Công ty Cổ phần Tư vấn Công nghệ cao. Theo kết luận điều tra, thông qua mối quan hệ quen biết từ trước với lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh, bà Nhàn đã đề nghị và được ông Nguyễn Nhân Chiến, cựu Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Nguyễn Tử Quỳnh, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Nguyễn Hạnh Trung, cựu Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Nguyễn Tiến Nhượng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Trần Văn Tuynh, cựu Giám đốc Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế, thống nhất đồng ý tạo điều kiện cho công ty AIC trúng thầu 3 gói thầu mua sắm thiết bị y tế tại 3 bệnh viện đa khoa huyện Gia Bình, Thuận Thành, Lương Tài. Bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chỉ đạo cấp dưới giao các nhân viên công ty AIC thông đồng với bị can Tuynh và các nhân viên ban quản lý dự án thống nhất danh mục, lấy báo giá cho đơn vị thẩm định giá để hợp thức giá dự toán, bố trí các công ty quân xanh dự thầu để công ty AIC trúng 2 gói thầu, công ty Mofa trúng 1 gói thầu, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước hơn 25 tỷ đồng tại 3 gói thầu nêu trên. Sau khi trúng thầu, liên quan đến 3 gói thầu do nhóm công ty AIC trúng thầu, bà Nhàn trực tiếp nhiều lần đưa tiền hoặc chỉ đạo cấp dưới hối lộ các cựu lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh. Ngoài ra, vào các dịp lễ Tết, bà Nhàn còn nhiều lần đưa tiền cho ông Nguyễn Nhân Chiến, tổng số 10 tỷ đồng, Nguyễn Tử Quỳnh 8,1 tỷ đồng. Hiện bà Nhàn bỏ trốn, chưa lấy được lời khai, nhưng cơ quan điều tra cho rằng căn cứ kết quả điều tra thu thập được, lời khai của các bị can và cá nhân liên quan, có đủ cơ sở xác định bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn là đối tượng chủ mưu, cầm đầu, chịu trách nhiệm chính về các sai phạm của công ty AIC, công ty Mofa và những công ty trong hệ sinh thái của công ty AIC tại 3 gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế của 3 bệnh viện đa khoa huyện Gia Bình, Thuận Thành và Lương Tài. Theo cơ quan điều tra, hành vi của bà Nhàn đã phạm vào tội đưa hối lộ. Do bà Nhàn bỏ trốn để trốn tránh trách nhiệm cá nhân và cản trở hoạt động điều tra nên cần xử lý nghiêm để đảm bảo tính răn đe và phòng ngừa chung. Cơ quan điều tra cũng cho rằng, thời điểm xảy ra vụ án, ông Nguyễn Nhân Chiến là người đứng đầu Ủy ban Nhân dân tỉnh, có trách nhiệm chỉ đạo các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Ninh, chủ đầu tư thực hiện đúng các quy định của pháp luật để triển khai mua sắm thiết bị cho dự án. Nhưng vì động cơ vụ lợi, theo đề nghị của các bị can khác, ông Chiến đã đồng ý, thống nhất chủ trương với cấp dưới tạo điều kiện cho nhóm công ty của bị can Đặng Tiên Phong, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sông Hồng, Lã Tuấn Hưng, Phó Tổng Giám đốc AIC và nhóm công ty AIC của bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn được phân chia trúng các gói thầu cung cấp trang thiết bị y tế từ thời điểm trước khi tổ chức thực hiện đấu thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 48 tỷ đồng. Sau đó, ông Chiến đã trực tiếp nhận từ bà Nhàn 3 tỷ đồng và nhận 1 tỷ đồng từ bị can Trần Văn Tuynh. Ngoài ra, từ năm 2013 đến 2020, ông Chiến còn nhận quà biếu từ bà Nhàn vào các dịp lễ Tết tổng số 10 tỷ đồng. Số tiền hưởng lợi trên, ông Chiến sử dụng chi tiêu cá nhân hết. Hành vi của ông Nguyễn Nhân Chiến bị cơ quan điều tra cho rằng đã phạm vào tội nhận hối lộ. Quá trình điều tra, bị can thành khẩn khai báo, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra và đã tự nguyện cùng gia đình nộp lại toàn bộ số tiền 14 tỷ đồng hưởng lợi bất chính. Trong đó có 4 tỷ đồng là tiền hưởng lợi từ 6 gói thầu tại 6 bệnh viện đa khoa tuyến huyện tại tỉnh Bắc Ninh. Còn 10 tỷ đồng, bị can Chiến xin tự nguyện nộp để khắc phục hậu quả vụ án.